Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Sáng ngày trời lạnh hoặc là những ngày cuối tuần, cả nhà quây quần bên nhau thì không gì hơn, đó là mình có được một nồi bún hay là một nồi lẩu nóng hổi. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ công thức và cách nấu thêm một món ngon với sườn. Măng có vị chua nhẹ, rất kích thích vị giác. Nước dùng thanh ngọt, với cách nấu cũng rất nhanh và đơn giản. Những khi nhà có tiệc thì món này cũng là một gợi ý hay. Cô bác anh chị em và các bạn mình thích thì nấu liền cho gia đình cùng với Bình Khuyên nè. Bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu. Trong món này mình sẽ chọn sườn già hoặc là sườn non đều được. Mình rửa sạch trong nước nóng ấm. Sau đó cho vào đây 1 muỗng canh muối, 2 muỗng canh nước cốt chanh. Và mình ngâm trong vòng khoảng 5 phút. Rồi rửa cho thiệt sạch luôn để giúp cho sườn không bị tanh. Sườn này Bình Khuyên cắt khoảng 3 cho đến 4 cm vuông. Trong lúc để cho sườn ráo nước thì mình sẽ cắt hành tím để phi thơm. Nếu có hành phi rồi thì mình sẽ khỏi làm. Mình khuyên cắt dày khoảng 1,2 cho đến 1,5 mm. Và nhớ cắt đều để khi mình phi, hành nó sẽ chín đều và giòn. Một phần thì mình sẽ bằm nhuyễn cùng với 30g tỏi. Sau khi ráo nước, mình cho sườn ra thau. Ướp với lại 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê vuông đường, 2 muỗng cà phê nước mắm, với lại tiêu. Rồi cho 1 muỗng canh hành tím bằm, với 1 muỗng cà phê tỏi bằm. Mình trộn đều lại và ướp ở đây trong vòng từ 15 cho đến 20 phút. Có thời gian thì cũng có thể ướp lâu hơn. Và để cho món ăn của mình nó có cái vị cay nhẹ thì mình cho 1 muỗng cà phê bột ớt, vừa cho màu đẹp mà vừa lại thơm ngon nữa. Mình cho vô chén 2 muỗng canh nước nóng, ngâm 15 ramen. Cho hơi nhiều dầu để phi hành tỏi. Có thể phi hành riêng hoặc là chung với tỏi cũng được luôn. Khi dầu nóng thì mình sẽ cho hành vô trước. Luôn luôn lúc nào hành mình cũng phải cho trước tỏi, bởi vì hành lâu chín hơn tỏi. Và không cần đảo, mình cứ để từ từ ở đây. Khi đảo thấy nhẹ tay thì lúc này mình sẽ cho hành tím bằm nhỏ với lại tỏi bằm nhỏ vô luôn. Rồi lúc này mình sẽ hạ lửa trung bình, phi cho đến khi nhìn thấy hành hơi chớm nâu vàng. Như vậy là được rồi. Mình cho ra tô nè. Từ từ nó sẽ đậm màu lên. Sau đó mình sẽ cho vào đây một chút dầu ăn để sốc nhiệt, như vậy để hành tỏi sẽ giòn lâu. Đây là bí quyết phi dầu hành tỏi giòn để dành được lâu đó. Một trái cà chua 130g mình sẽ cắt nhỏ để chút nữa nấu ra nước ngọt, đồng thời ra màu đỏ đẹp. Còn một trái cà chua này mình cũng cắt muối cam. Để nấu cho nước dùng ngọt thì Bình Khuyên cũng có thêm ở đây 300g củ cải trắng hoặc là củ sắn. Củ cải trắng này thì để ăn và cũng vừa để nấu ra nước ngọt, do đó mình sẽ cắt tùy theo sở thích của gia đình. Nếu có bắp thì mình khuyên cho thêm để nó có nước ngọt. Rồi chút nữa mình cũng ăn được bắp luộc luôn.
nấm rơm hoặc là nấm mỡ, hoặc là nấm đông cô, hay là nấm đùi gà, nấm sò, nấm hào. Loại nào cũng được hết. Mình khuyên cho ở đây là 250g. Một phần mình bằm, còn một phần thì mình để cắt vừa làm 2 làm 3 như vậy. Ở đây mình khuyên cắt nấm mỡ. Cái nấm này nó hơi già nè, nó có cái màu đen như vậy nè. Nếu mình chọn cái nấm mà không có màu đen chỗ này thì nó sẽ giòn hơn. Dầu hành tỏi phi lúc nãy mình sẽ cho vô nồi 2 muỗng canh để mà mình xào cái sườn này cho săn lại. Tiếp theo mình cho 1 muỗng canh nước cốt me. Sau khi đảo một lúc cho sườn săn và thấm vị, lúc này mình sẽ cho cà chua bằm nhỏ vô. Chưa cà chua sắc muối cam lại chút nữa mình cho sau. Và cứ như vậy tiếp tục mình xào cho cà chua mềm. Sau khi mình đảo thì thấy cà chua mềm nát ra rồi. Mình cho vô nồi 2 lít nước. Nếu mà có nước dừa tươi lại càng ngon. Mình sẽ nấu ở đây và chờ cho sôi. Trong lúc này thì mình sẽ rửa măng chua. Mình nhớ lấy tay vắt cho thiệt hết cái nước chua này ra luôn, rồi rửa vài lần, bởi vì cái này là người ta cho bảo quản đó. Mình vắt thiệt là khô ráo và để ở đây. Hành lá mình sẽ cắt khúc. Phần lá xanh thì mình cắt nhuyễn. Rau nêm thì có ngò gai, rau quế hoặc là rau răm. Mình cũng cắt nhuyễn ra luôn. Chanh ớt để ăn kèm. Rau ăn kèm sẽ có bắp chuối bào, rau muống chẻ, giá sống. Ở đây mình khuyên cắt mỏng bắp cải nè. Nấu một nồi nước sôi để mình trụng bún. Tùy theo loại bún khác nhau, mình khuyên trụng nước sôi, tắt lửa, đậy nắp và để 5 phút. Tiếp theo mình sẽ cho 1 muỗng canh dầu hành tỏi phi lúc nãy vô trong chảo để xào măng. Sau khi đảo qua cho măng thơm, mình sẽ cho 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/2 muỗng cà phê đường, rồi tiếp tục đảo cho nấm vô. Khi nhìn thấy như vậy là nấm với lại măng đã thấm gia vị. Bún sau khi trộn xong thì mình sẽ rửa qua nước lạnh cho đến khi nào nước trong. Rồi để ráo luôn. Khi nước sôi thì mình sẽ cho bắp vô. Cho luôn củ cải trắng. Sau khi sôi, mình sẽ vớt cho thiệt sạch bọt. Rồi mình sẽ nêm luôn để cho gia vị thấm vô sườn. Mình khuyên cho 18g đường phèn. Mình cho đường phèn để cho nước dùng nó được ngọt thanh. Món này có vị ngọt, chua, thành thử ra mình nên cho nhiều đường xíu. Cho nửa muỗng cà phê muối hột khoảng 3-4g, bởi vì chút nữa mình nêm nước mắm. Xong rồi mình sẽ để lửa nhỏ xuống. Mình đậy hé nắp và nấu trong vòng 10 phút, như vậy nước dùng nó sẽ trong. Sau khi nấu được 10 phút, lúc này mình sẽ cho hết nấm vô. Nấm này mình cho vô trước, mình nấu để cho nó ra nước ngọt. Rồi mình tiếp tục đậy hé nắp và nấu cho đến khi sườn chín mềm trong khoảng 15 phút nữa. Kiểm tra sườn thấy chín vừa, không quá rụt. Từ đầu cho đến cuối là mình nấu sườn khoảng từ 20 cho đến 25 phút.
Bắp thì có thể để luôn trong nồi cho nó ngọt, nhưng mà ông xã mình thích ăn bắp luộc, thành thử mình khuyên vớt ra luôn. Rồi mình cho hết măng với nấm vô nồi. Cho luôn cà chua cắt miếng vô luôn. Rồi nêm vô đây 1 muỗng canh nước mắm. Nhà có ăn bột ngọt thì mình cho 1/2 muỗng cà phê, hoặc là muốn ngọt hơn thì mình cho luôn muỗng cà phê. Nấu chừng khoảng 5 phút nữa, khi cà chua mềm thì mình đã có được một nồi thiệt ngon luôn. Khi nào ăn thì mình sẽ cho hành cọng vô. Rồi cho ớt. Tiếp theo mình khuyên pha nước mắm me, mình cho vào đây 4 muỗng cà phê, tức là 1 muỗng canh và 1 muỗng cà phê nước mắm ngon. 1/2 muỗng cà phê đường. 1 muỗng cà phê hành tỏi phi. Với lại vài lát ớt. Rồi xay miếng tiêu nữa. Mình trộn đều lại. Rồi bây giờ mình sẽ cho bún ra tô. Rau có thể trộn hoặc là không cần trộn, tùy theo mình thích. Mình khuyên trộn bún luôn. Và múc nước dùng, mình cho vô. Ngon ghê chưa? Cô bác anh chị và các bạn nhìn thấy miếng sườn nó chín mềm nè. Nước súp thì trong, có vị chua thanh đậm đà. Mình cho hành lá, rau thơm. Cho thêm ớt nữa với tiêu. Và đừng quên hành tỏi phi nữa. Cô bác anh chị và các bạn mình nhìn thấy ngon quá chừng chưa nè. Khi ăn thì mình chấm một miếng sườn vô trong cái nước mắm me này. Ta nói thôi, ngon quên sầu luôn. Và mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình mình có thêm một món ngon với lại sườn non và măng chua. Cùng gia đình ăn ngon. Nhớ đăng ký kênh, bấm chuông và theo dõi để không lỡ các video của mình khuyên. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại ở video kỳ tới.